Xin chào mọi người, Xin chào mọi người, mình là Ốc. mình là Gấu. Chào mừng mọi người tới với Iceland. Iceland, vùng đất của băng và lửa. Và thác. Và núi. Và hồ. Và sông. Và biển. Và suối nước nóng. Và hoa. Và lá. Và thảo nguyên. Và chim chóc. Và hải cẩu. Và ngựa. Và cừu. Và phố xá. Và bảo tàng. Và nhà thờ. Và siêu thị. Và hàng quán. Và nhiều thứ nữa mà từ từ mình sẽ chia sẻ với mọi người nha. Chứ giờ kể không hết đâu. Đảo Iceland hình thành cách đây hơn 20 triệu năm, nhưng chỉ mới có con người định cư từ năm 874 với số lượng không nhiều, nên đảo còn rất hoang sơ và thiên nhiên đa phần vẫn còn ở trong trạng thái như hàng triệu năm về trước. Cực kỳ đẹp. Chuyến đi này tụi mình không ở khách sạn nhà nghỉ mà thuê hẳn một chiếc xe cắm trại, là đến mọi ngóc ngách của hòn đảo, hòa mình vào núi non sông nước, ăn bờ ngủ bụi, tắm suối dầm mưa, phơi sương hứng gió, lên núi xuống biển, tận hưởng trọn vẹn hòn đảo xa xôi lạnh lẽo nhưng xinh đẹp này. Theo kế hoạch, trước tiên tụi mình sẽ chinh phục đường số 1, hay còn gọi là Ring Road. Đây là cung đường nối liền bờ Bắc, Nam, Đông và Tây của Iceland. Sau đó sẽ hướng lên khu vực cao nguyên hoang vắng và cuối cùng trở về thủ đô Reykjavik, vượt quãng đường 1.800 km trong 8 ngày. Mọi người đã sẵn sàng chưa? Theo sát tụi mình nha. Thực ra là tụi mình tới từ hôm qua rồi cơ, tới hôm sáng chủ nhật á. Nhưng mà hôm qua trời mưa, trời nó mưa từ đầu ngày tới cuối ngày luôn, vừa mưa vừa lạnh nữa. Tụi mình quyết định là đi chợ mua đồ ăn một tí xíu, xong rồi chui vô xe nằm ngủ luôn. Hôm nay trời tạnh mưa nè, mới bắt đầu đi khám phá. Thì mình đã tới cái địa điểm đầu tiên. Nè mọi người thấy cái thác đẹp không? Thác này là Sørzaland, có tiếng Icelandic á. Nhìn nó rối lắm cho nên thôi tụi mình không có cố gắng phát âm cho đúng làm gì. Mình đã để chữ đây cho mọi người đọc nha. Với địa hình nhiều cao nguyên đồi núi, cộng với lượng mưa tuyết lớn nên Iceland có rất nhiều thác nước nằm rải ra khắp đảo. Seljalandsfoss có một đặc điểm thú vị là mọi người có thể đi ra phía sau của thác. Tụi mình vừa mới đi xuống từ cái thác luôn mọi người. Mấy cái xương nó bay lên sấp mặt luôn, ướt nhem. Bây giờ đang đi qua mấy cái thác nhỏ hơn ở bên cạnh. Đây đường vô trong gai. Chỗ đẹp nhưng mà vô hơi khổ mọi người ơi. Chỉ là một cái con suối á, nó không có đường vô khô réo cho nên phải trèo qua mấy cái mỏng đá này để đi vô đây nè. Mọi người ơi, đang đi trên đường thì tụi mình gặp cái cánh đồng hoa lupine nè mọi người thấy không? Đó. Hoa lupine này là một cái hoa bản địa ở Iceland này, nó mọc ở khắp mọi nơi luôn trên đảo, từ mùa xuân cho tới mùa hè. Sở dĩ nó tên là lupine là phỏng theo chữ lupus á, trong tiếng Latin là chó sói. Thì tại sao lại như vậy? Tại vì hồi xưa lúc mà người Viking người ta mới tới đây á, người ta nhận thấy là cái hoa lupine này nó chỉ mọc trên những cái đất khô cằn. Cái người ta mới nghĩ trong đầu là tại vì nó hút hết chất dinh dưỡng của cái vùng đất đó, cho nên mấy cái cây khác không có mọc nổi nữa. Bởi vậy người ta mới ví nó như chó sói với là kẻ săn mồi á, ăn thịt những cái người khác.
những cái con vật khác. Nhưng mà thực ra sau này thì người ta phát hiện á, là cái cây này nè nó truyền nitơ vào đất, nó làm cho đất trở nên màu mỡ hơn. Vợ mình á, thì ghiền cái cánh đồng hoa lupine này lâu lắm rồi, đang đi trên đường mà gặp một cánh đồng rộng đẹp như vậy không thể nào bỏ lỡ được. Là một cái thác nữa mọi người ơi, đây là thác Skorga Falls, cái thác nổi tiếng. Thác này có hai đường để vô, một cái là đi xuống chân thác nè, còn một cái là đi cái cầu thang này lên đỉnh thác. Bây giờ tụi mình sẽ lên đỉnh thác trước. Wow, đẹp rồi. Coi kìa. Là cầu thang mỏi chân quá. Skorga Falls rộng 25m và cao 60m, chỉ cách thủ đô Reykjavik có 2 tiếng đi xe nên trở thành địa điểm rất thu hút khách du lịch. Một điều thú vị là vách đá mà thác đổ xuống một thời gian rất lâu về trước là vách đá ngăn cách giữa biển và đất liền. Nhưng nước biển đã rút ra xa 5 km tạo thành vùng đồng bằng như ngày nay. Điều thú vị thứ hai là truyền thuyết về rương kho báu được người Viking giấu trong hang phía sau thác. Truyền thuyết cũng nói rằng người ta đã tìm thấy nó, nhưng chỉ lấy được một cái tay nắm và để vụt mất chiếc rương. Quá nhỏ luôn. Và cuối cùng ngọn thác được chọn làm cảnh quay cho một số phim, trong đó có Thor phần 2 và series Game of Thrones. Đây là phần dưới chân thác mọi người. Cái thác này nó mặn lắm tại vì nó rộng á, nhiều nước xuống à. Nhưng mọi người thấy cái màn sương không? Màn sương mà nó phun ra chắc cả 30 mét. Ở ngay bên cạnh Skorga Falls, cái thác á, có cái bảo tàng Skorga. Ở đây người ta trưng bày mấy cái hiện vật để mà tái hiện lịch sử của Iceland hồi xưa đó mọi người. Mà có mình vô à, vợ mình đang lau ngựa ở ngoài. Ở đằng sau mình là quốc phục của phụ nữ Iceland. Bảo tàng Skorga mở cửa vào năm 1949, nơi trưng bày 15.000 mẫu vật là những công cụ, đồ vật, trang sức được làm và sử dụng xuyên suốt trong lịch sử Iceland từ khi con người đặt chân đến đây. Ở đây mọi người sẽ tìm thấy những bộ đồ nghề làm nông, đi biển, đánh cá, yên ngựa, súng ống, đồ nội thất. Đặc biệt là có khu vực trưng bày tiêu bản các loại chim chóc, động vật, côn trùng ở Iceland. Wow, con này có con cua to ơi to luôn. Con này chiều dài từ chân này qua chân kia chắc phải 70cm đó mọi người. Cái này là ngôi sao của bảo tàng. Đây là cái nhà truyền thống của người Iceland hồi xưa. Tại vì lúc mà người Viking á, người ta tới đây hồi xưa á, thì người ta thấy là ở cái khu này, cái đảo Iceland này là nó rất là ít gỗ, cho nên người ta không có xây cái kiểu nhà truyền thống bằng gỗ như của người Viking được. Bởi vậy người ta mới làm cái kiểu nhà cỏ như vậy cho nó ấm á. Mình đi vô trong này. Wow, ấm ốc dữ. Một khu neighborhood, làng xóm, chòm xóm láng giềng với nhau. 2-3 căn nhà.
Địa điểm tiếp theo này không có dễ ra mọi người ơi, phải hike rồi, 4 dặm, 4 km chứ hả? 4 dặm 7 km. Tới rồi mọi người ơi. Mọi người thấy cái máy bay ở đằng sau mình không? Chính xác là cái xác máy bay chứ không phải là cái máy bay. Đây cũng là một trong những cái địa điểm check-in nổi tiếng ở đây. Năm 1973 á, một cái máy bay của Hải quân Mỹ đang trên đường bay á, thì bị hết xăng, thế là rớt xuống đây. Nhưng mà mắc cười cái là thực sự á, sau này người ta điều tra, người ta phát hiện là cái ông phi công á, ống giống như là ống bật công tắc lộn bình xăng á, giống như là ống bật qua cái bình xăng mà đã hết rồi ấy, còn cái bình xăng đầy thì vẫn còn ở đó, nhưng mà do ống bật lộn thế là tưởng là hết xăng rồi rớt xuống đây nè. Nhưng mà may mắn á, là tất cả phi hành đoàn đều không bị sao cả, không thiệt mạng, không ai chết cả, an toàn. Cái máy bay đấy nó nằm ở đây từ đó tới giờ luôn. Mình sẽ hướng ra ngoài để bắt đầu đi ăn tối nè. Thiệt luôn á. Sáng giờ Ăn gì đâu? Anh ấy ăn mỗi gói mì, ăn không ăn gì luôn, ăn mấy cái bánh trái gì à, mải chơi của mọi người ơi, quên cả đói luôn á. Ở ngoài xa xa kìa mọi người thấy không, nó là cao nguyên á, trên đó vẫn còn sáng sáng. Đường vào thì thiệt là háo hức, đường ra thiệt là xa quá đi mọi người ơi. Đói sắp xỉu rồi mọi người ơi. Tụi mình đã tới Vic, một cái thị trấn nhỏ. Hay là còn tiệm ăn mở cửa tới 12 giờ đêm đó mọi người. Còn đêm nay là ăn mì gói nữa rồi. Bề bao quanh là Highland nè, cao nguyên đó. Đang phủ sương. Nhầm, có một mặt giáp biển mọi người, bên kia là biển nha. Vợ mình kiểu đi đâu cũng ăn mì. Đâu có món gì chọn đâu. Này có burger, này có mì Ý, này đây có cái món mà traditional mà chồng mình kêu á, mà hết rồi. Đâu còn món gì nữa đâu để chọn. Mình ăn beef stew, như bò hầm. Mà không ăn. Bò lúc nào cũng ngon. Cá nhiều mới được ăn luôn á. Hay là tụi mình cũng muốn mua đồ ở siêu thị á, xong rồi về nấu ăn cho nó tiết kiệm. Nhưng mà Xe nó chật. cái xe nó chật, xong rồi không có đủ đồ, không có dầu ăn, không có gia vị nêm nếm nữa. Gói trừ cơm. Tụi mình cũng có mang đồ khô thôi, kiểu như để phòng lỡ bữa mà đói thì có ăn. Nhưng mà cũng không nấu được nhiều đâu. Đi du lịch về thì vẫn cứ phải ăn tiệm là chính thôi. Đồ ăn ở đây cũng mắc. Mắt không chết luôn. Cái phần này chắc nhiều ta. Này thật ra là chắc hai mấy đâu. 3.000 mấy. 3.000 krona. Ăn cũng được thôi chứ không có gì đặc sắc. Cũng không có nhiều sự lựa chọn. Tại vì người ta đóng cửa, nhiều quán đã đóng cửa. Thấy có món cỡ này mở tới 12 giờ đêm. Hiện tại đang là gần 12 giờ đêm đó mọi người. Thấy trời còn sáng trưng không? Nó hơi tối tối mù mù như vậy là tại vì có mây đen mưa, chứ nếu không là còn nắng luôn đó mọi người. Nó có mặt trời gọi là 24 tiếng luôn một ngày luôn á. Buổi tối đến đó mọi người, mấy cái người mà đi xe van cắm trại giống như tụi mình á, thì người ta sẽ vô cái campsite. Đây là một khu campsite chuyên cho mấy cái xe RV á, cái camper van
Như vậy. Ở đây thì họ có thu phí tầm khoảng 30 mấy 40 đô một đêm á. Hèn quá tụi mình hôm nay tới cái campsite nó cũng gần hết chỗ rồi mọi người. Hèn là còn đúng một chỗ luôn. Đây, sẽ sâu ở trong cho mọi người coi một cái xíu nha. Đây, như vậy. Ây da. Cái bàn ở đây. Bàn này đang để bàn ăn. Mình để vali đồ rồi. Có một cái bếp với lại cái sink để rửa đồ nếu muốn. Rồi đây là cái giường. Giường thì người ta cũng có cho mình túi ngủ luôn để mà nếu mà có lạnh á. Trong xe này thì có heat. Nó có heat chạy bằng pin á. Chạy bằng pin của xe luôn, nhưng mà nó không có được lâu lắm tại vì chắc là cũng lâu rồi á, pin nó cũng chai rồi, cho nên tụi mình phải cắm vô cái nguồn điện của campsite, trả thêm xíu tiền, nhưng mà buổi đêm ngủ cho ấm. Ê, lên đây siêu ấm. Bọn mình đã lên chuồng rồi mọi người. Chuồng nếu mà đắp chăn cũng không lạnh lắm nhỉ. Tí nó ấm lên là nóng luôn đó. Hôm qua hai đứa mình còn bỏ hết cả mền gối gì ra luôn mà. Bật hít hơi nóng quá. Thôi bây giờ tụi mình sẽ đi ngủ. Sớm mà nghỉ sớm. Giờ còn sớm gì nữa, hơn 12 giờ. Chào buổi sáng mọi người. Coi ngủ phê nha. Ngủ một lèo nó không biết chơi trong mấy nước gì luôn. Nó cứ sáng đâu, sáng 4 giờ mấy em dậy. Anh chi vậy? Nó sáng chân dậy xíu có ngủ tiếp. Được, anh còn không biết gì luôn á. Giờ tụi mình đang làm đồ ăn sáng. Ăn tiết kiệm, mì gói. Không có gì ăn đâu. Mì trứng. Đâu có. Mình thì có cái này. Vợ mình chê mọi người ơi, không muốn ăn cái này. Mình tiếp tục lên đường đi mọi người ơi. Đây là cái đỉnh một cái vách đá đó mọi người. Còn ở dưới này là cái bờ biển cát đen trải dài đẹp ơi đẹp luôn. Mà bên này bị cái là trên cao mọi người. Gió ơi gió luôn. Xong rồi lạnh nữa chứ. Đấy là hai đứa sụt xịt. Trên cao gió lạnh lắm, cho nên là mọi người đi mà Iceland mà kể cả mùa hè là phải nhớ mang theo áo ấm nhiều, áo gió, áo ấm, găng tay nữa. Hôm nay mình không có đeo găng tay. Kể cả cái mùa ấm nhất thì nó cũng vẫn lạnh lắm, không có giờ ấm hẳn đâu. Ở Iceland là mọi người đa số mấy cái bãi biển thường là cát đen đó, tại vì nó có nguồn gốc từ Vương Nha. Thì mình
dung nham nó tràn xuống biển đó, mọi người, nó gặp lạnh thế là nó bị vỡ, là có cát sẽ có màu đen như thế này. Đây là một trong những cái bãi biển được đánh giá là đáng tham quan nhất hành tinh đó, tại vì nó đẹp mà nó lạ nữa. Ở đây sóng hơi dữ mọi người. Mình không có đứng quay lưng như vậy chụp hình nè, tại vì sóng nó ập vô đánh mất rồi một cái là nó cuốn mình ra biển á. Đây gọi là sneaky wave. Nó có rất là nhiều vụ sóng cuốn ra biển. Cẩn thận, không được quay lưng ra bãi biển. Ở đây có chụp hình costume là mọi người. Và mình đang nhặt sỏi về làm quà nè mọi người. Hành lý chỉ đủ nặng hay gì? Ở đẹp không? Ở màu đen Chọn luôn nha. nè. Dạ thấy không? Nhưng mình phải đổ xăng mọi người ơi. Đổ xăng bên Iceland này siêu mắc luôn nhé. 340 krona một lít là đổi ra là 60.000 lít là đó mọi người. Ở Việt Nam mình thấy xăng tăng lên 33.000 một lít đã thấy than rồi, mình thấy xăng 60.000 một lít luôn. Vãi. Tiếp tục hiking. Năm 2015 á, thì Justin Bieber có làm một cái music video ở đây. Nói chung là quay ở nhiều điểm ở Iceland lắm chứ không ở chỉ riêng cái địa điểm này, nhưng mà từ sau đó là cái số lượng khách du lịch nó tăng một cách gọi là không kiểm soát, nó tăng mà gấp 80 lần, gần bằng cái số dân của dân Iceland ở đây luôn, cho nên là nó phá hoại cái cảnh quan thiên nhiên nhiều á, cho nên là đến năm 2019 là họ đã quyết định là đóng cửa 3 tháng ở đây để mà kiểu như là Bảo tồn thiên nhiên á, và sau đó là cái việc đóng cửa nó trở nên dài hạn hơn, tại vì cái số lượng khách du lịch đông quá, họ không có kiểm soát được. Cái cơ sở ở đây á, facility nó không có đủ cho nhiều người á. Cái đường vô không Đường có có đủ bé luôn xíu á. mà không có bãi đậu xe nữa. Bãi đậu xe bé xíu, chắc đậu được chừng 20 xe là cùng. Mà cái hồi mà cao điểm á là tới 200 xe mỗi ngày vô. Mọi người phải tưởng tượng là năm 2017 á, cái lượng khách du lịch mà tới Iceland là đạt tới hơn 2 triệu người, trong khi dân số là chỉ có 350.000 thôi. Đây là gấp 6 lần, hơn 6 lần lượng Dạ. dân ở đây luôn. Nhờ Justin Bieber đấy. Thế là ông bị đổ thừa, ông bị chửi tại vì ông làm cái clip đấy mà lôi kéo fan tới đây, thế là phá hoại cảnh quan thiên nhiên. Thấy đang đứng kia chụp cưới kìa. Mọi người ơi, mọi người thấy kia có 2 con, 3 con chứ, 3 con dê không? Không biết sao tụi nó xuống đây được luôn á. Đây. Một em, Kìm con. 2 em, yeah, 3 em luôn. 4 con. 3 em, 4 con luôn. Ngoài kia. Động có mặt mấy em này chơi.
Có tàu kìa. Mọi người thấy cái mỏm đất ở ngay cái đỉnh này không? Cái chỗ đấy hồi trước chắc là nhiều người đi ra quá, thế là bây giờ người ta rào lại hết rồi. Đây, ta rào lại không cho ra nữa. Kẽm gai luôn. Mỗi lần ăn vai drone nó là thót tim. Sợ thế. Sao vậy? Sợ. Gió hả? Ừ. Xong rồi trong đó cái canyon á, nó khúc khuỷu á, cái nó bị mất sóng. Có mấy lúc bị mất tín hiệu, sợ ơi sợ. Tưởng mất drone nữa rồi chứ. Chứ sao giờ hôm nay cũng mất hết thôi. Đây trời mưa với u ám không được đẹp như hôm qua, cho nên bây giờ tuy là mới có 6:30 7 giờ thôi, nhưng mà tụi mình quyết định là đi ăn luôn, xong rồi đi về campsite nghỉ ngơi, tại vì thấy thời tiết ngày mai ấy, nó báo là sẽ đẹp. Nên Hôm nay mai có lúc 3 giờ sáng. 3 giờ sáng tụi mình sẽ về campsite nghỉ sớm, ngủ sớm, mai dậy sớm. Là tầm mấy mỗi giờ mình tới nơi á, không một ngày hôm qua nó nắng không có đâu, chừng mấy tiếng à, 2-3 tiếng gì à, đâu có nhiều đâu. Lúc mà mình đi khoe là nó nắng à, còn lại trời âm u, trời mưa. Hôm nay còn lạnh hơn ngày hôm qua, hôm nay còn gió đấy chứ. Gió ơi gió luôn, lạnh ơi lạnh, có 9 độ gì à. Tại vì mình đi tới cái khu này nó ở trên cao á mọi người, cho nên nó lạnh hơn, Ngoe gì kỳ trời. gần tới mây luôn mà. Ngoe gì kỳ vậy. Ở đây mùa hè chắc không bao giờ ấm đâu. Ở đây như mùa hè mưa nhiều quá. Mùa đông thì tuyết, mùa hè thì mưa. Biết giờ với lại burger. Cái xe ngon nha. Cái này giống như cái Hawaii biết chả, Hawaii biết chả, có dứa, cheese với lại ham thôi. Mấy cái chuyến đi chơi mọi người, tụi mình á, đa số là chỉ ăn có 2 bữa thôi, ăn một xíu ở bữa sáng, xong rồi buổi tối bắt đầu ăn. Ham chơi á, mải chơi á, không muốn dừng lại để ăn. Mới đi Tây Ban Nha mình ăn được bữa còn dư luôn đó nhớ không? Đi thành phố là sẽ ăn nhiều. Nào quá, được zip mắt. Đi về để ngủ được rồi. Bây giờ ngủ là đúng rồi đó. Tụi mình tới khu campsite rồi mọi người. Bây giờ mình sẽ ra chuẩn bị xe. Đây. Ui. Đây. Cái này nè, mới đầu nó xẹp lép vậy nè mọi người. Mình phải bơm nó lên đó. Bơm mới đầu nó lên. Xong rồi mình mở heat lên cho xe nó ấm. Mọi người thấy không, người ta còn đi xe đạp nè, xong rồi ngủ lều nữa. Nhà vệ sinh đây cũng rất là sạch sẽ, khang trang mọi người. Ngoài ra còn có khu bếp nấu ăn nữa, rửa chén đầy đủ. Sạch sẽ rồi, mình về xe của mình thôi. Nhà vệ sinh đây sạch sẽ nè. Nè sao mày đi ngủ lại đấy cho. Ồ, với còn cái nữa là mọi người đi du lịch ở nước nào thì nhớ coi cái chuẩn ổ cắm của nước đó nhé. Tại vì mỗi nước nó có cái ổ cắm khác nhau. Giống như ở bên Iceland này thì nó giống châu Âu, nó xài cái ổ cắm mà có 2 cái chấu tròn vậy nè. Còn ở bên mình thì lại xài cái mà 2 cái chấu dẹt như vậy. Nói chung là mọi người mua cái
cái cục adapter này chuyển đổi nè, là đi đâu cũng xài được á, không sợ. Lại chui vô chân ấm nệm êm rồi mọi người. Thấy ở ngoài sáng trưng không, sáng quắc không, nhưng mà thực ra là 9 giờ hơn rồi, gần 9 rưỡi rồi. Để tụi mình Nhưng sẽ mà đi. nó không có phải là sáng mà kiểu sáng mà nắng này kia. Mình cứ tưởng tượng là sáng nắng lắm này. Tại vì khó trời ngủ. âm u đó. Nhưng thực ra không, thực ra trời âm u. Nó cũng âm u thì cũng không đến nỗi mà quá chói. Nhưng mà nếu mà không âm u là còn nắng luôn, nó nắng tới buổi đêm luôn, tới 12 giờ đêm luôn. Có chưa thấy đâu, nhưng mà đa số là trời âm u mà. Chưa có dịp chứng kiến. Sẽ có ngày nắng thôi. Thôi tụi mình đi ngủ đây. Bye bye mọi người. Good night mọi người.